Rồi, chào các em. Bây giờ anh nói đến một công trình khác, đó là đại lộ Đông Tây. Rồi, đại lộ Đông Tây thì nó có hai phần. Thì cái phần đầu á anh viết rồi thì mọi người cứ đấy là, còn đó cái phần sau cái này là, thì cái đại lộ Đông Tây á đặc trưng của nó là nó ví dụ như là con sông này, đây sông Sài Gòn, rồi ở đây là có những con lạch nó uốn lượn gì đó đi đó, nhiều những cái con lạch, nhưng mà đây là anh nói tạm đây để cho mọi người hiểu. Rồi đại lộ Đông Tây á, nó là những công trình nó đi từ đây, nó chui qua hầm của đây và nó làm, nó chạy, nó đi lượn đây, nó đi lượn theo cái này, ví dụ đại lộ Đông Tây. Vậy cái đặc trưng của đại lộ Đông Tây á là nó đi lượn qua sông, và nên là cái nền đây á, nền rất yếu, và ở đây nó có nhiều cái con đường mở băng cắt qua, thì những cái này nói rồi, thì trong cái công việc đó, quá trình này Phúc Gia làm đó, thì em đánh máy làm cho cái phần sau. Cái thứ nhất đó là để cái ban đầu đó, để thực hiện được việc làm thì ban đầu chỉ là một cái khu vực mặt bằng được giải phóng thôi, một cái khu vực mặt bằng đó, thì làm sao những cái khu vực mặt bằng này làm sao mà để, ví dụ như là đại lộ Đông Tây ở bên cái đại lộ có Văn Kiệt là 10 làn đường, làm được sao để xác định các điểm. Thì lúc đó cái đầu tiên đó là công việc của Phúc Gia, nên là quan trắc xác định điểm mốc. Nên là để xác định điểm mốc thì điểm mốc, ví dụ có điểm này, thì xác định điểm mốc. Từ những điểm mốc này thì các cái kỹ sư xây dựng, kỹ sư cầu đường vì nối lại với định vị để làm được. Trên bản vẽ, ví dụ như đây là một cái bản vẽ đi, trên bản vẽ ra một cái bản vẽ nhỏ khác, nhưng mà ra cái thực tế, ra một cái khoảng không mênh mông này thì nó khác, cần cái định vị. Và nếu cần cái để mà định vị này thì Phúc Gia đi xác định, làm những cái điểm mốc trước, xác định điểm mốc trước, và những cái điểm mốc này đó là lấy những cái vị trí sẽ tiếp cận ở cái hiện trường hiện thực đó, và đo vẽ hiện thực để mà tiến hành lấy những cái này để là xác định tiêu điểm. Rồi khi xác định tiêu điểm thì bắt đầu tìm những cái điểm mốc cái này thì bắt đầu thì Phúc Gia đo cái định vị ở đây là định vị vệ tinh. Khi định vị vệ tinh đó là xác định cái GPS đấy, xác định cái điểm này so với cái tương tác điểm mốc là bao nhiêu, cái góc bao nhiêu và cái khoảng cách bao nhiêu, rồi cái điểm này tương tác cái điểm mốc là bao nhiêu, nó có cụ thể rõ ràng. Rồi điểm mốc so với mốc thứ 2, thứ 3, rồi thứ 4, rồi thứ 5 đó. Những cái này cái xác định đo PGS này, nó xác định được rõ những cái điểm, những vị trí trong không gian, và từ khi cái vị trí trong không gian nó xuyên suốt dọc con đường đó thì
ở đây ấy, mới đóng mốc, đóng những cái mốc, những cái điểm, mới xác định được những cái mốc, những cái điểm để cho làm rồi á. Nhưng mà đặc trưng của cái đại lộ Đông Tây không phải là một con đường thẳng, mà đó là con đường nó uốn lượn theo cái bờ kênh mà rạch. Chính vì vậy á, cái việc xác định điểm á, là nó khó hơn, điểm mốc nó khó hơn và nó vất vả hơn nhiều. Khi xác định được những cái điểm mốc á, thì lúc đó mới xác định cái điểm mốc ở bên, điểm mốc ở bên, từ đó mới xác định được cái diện tích, những cái thông tin, cái lòng, cái nền đường cần làm. Khi định vị được, định hình được cái diện tích, cái nền lòng đường này là từ những cái việc đo đạc của Phúc Gia, rồi á, thì lúc đó những cái kỹ sư cầu đường, thư xây dựng lúc đó biết tiến hành, lúc đó biết xem á, từ những cái lòng này, lúc nó biết đo cái định vị. Câu là một là xác định mốc nha, mốc tiêu điểm. Thứ hai á, mình xác định cái điểm độ cao, mặt nền. Trên cái khu vực mặt nền này xem á, chỗ nào cao, chỗ nào thấp so với cái tiêu chuẩn với cái mực nước lên của thủy triều và cái khả năng chống ngập để đảm bảo con đường này không bị ngập. Rồi á, để mà xem cái nền, có những chỗ, ví dụ có những cái chỗ gần con sông lại khác, gần con sông nó lại khác, những cái điểm nó trũng hẳn xuống thì yêu cầu phải đắp lên, Có những cái chỗ khi nền đã đắp thì phải đắp cái lượng nó xuống cao lên so với yêu cầu 15 mét. Mà 15 mét chúng ta tưởng tượng như thế nào, nó tương đương với căn nhà 4 tầng từ khi lu nền xuống lên kia. Thì những cái này á, phải có sự đo đạc, tính toán của Phúc Gia thì mới được. Khi á ăn mốc này, nó điểm nền này, lúc đó thì đi xây dựng mới tiến hành, mới đào những cái đất, bề mặt đất xình lầy để nó đến cái đất cái tương đối cứng, rồi lúc đó với đắp đất cứng của những cái nơi khác lên, lèn cho cái đất nó cứng xuống. Và cứ mỗi lần lèn theo cái điểm yêu cầu cao này, để theo cái mặt cắt, theo cái mặt cái tiêu chuẩn để xem chỗ nào cao thì đỡ đất, cái chỗ nào thấp trũng thì phải bồi nhiều vào, rồi phải lèn nền cho nó chắc chuẩn, chuẩn thôi với yêu cầu. Thì lúc đó thì cái Phúc Gia, từ những cái thông tin của Phúc Gia thì cái đơn vị tính toán phải xem cần toàn khối thì lúc đó thì xem trên bản đồ, trên cái máy tính hình lượng nó làm con đường này cần chừng bao nhiêu khối đất đá, chỗ nào cần đổ nhiều, chỗ nào cần đổ ít, đoạn nào cần đổ nhiều, đoạn nào cần đổ ít, để xác định khi nó làm và trong quá trình thi công nền đất này ít nhất phải 2 năm thì cái đất bên dưới nó với nện, với chắc, với chắc được thì nó mới tốt, nó biểu không thì nó không được. Rồi khi mà làm những cái này thì sau đó khi nền 2 năm thì mình xây dựng với sau đó bóc cái đất
mặt trên lên, rồi để bên dưới là những cái phần đất nền đó. Lúc đó với giải cái đá lớn luôn nền xuống đây cho nó chắc, sau đó lại với giải cái đá nhỏ, giải cái đá nhỏ luôn chắc xuống, sau đó vi giải mặt lên để lúc đó mới tạo hình cái mặt được. Rồi trong rồi khi nó làm này thì lúc đó mới những cái điểm chính, điểm yếu, thì lúc đó Phúc Gia mới làm cái định vị cọc nhồi. Nhồi thì khi những cái chỗ nào mà qua sông với những cái điểm sung yếu thì phải khoan cái cọc nhồi xuống để định vị những cái vị trí, để chỗ nào nó giữ, để mà cái nền đất nó không bị trượt ra sông. Rồi sau đó nó làm cái quan trắc cái tải của cọc của cái đó nó có đủ cái định hình, định vị được những cái thông tin hay không. Rồi sau đó đến khi nó định hình cái sàn giãn tải, đó là làm cái sàn này, cái này bằng cái công nghệ vấn đề đây cái đất xi măng, thì cái này để em cứ đánh máy đi, sau đó anh đưa vào. Sau khi mà làm cái này rồi thì lúc đó mới xem định vị các cầu chính, ví dụ định vị những cái cầu này bắc qua, rồi những cái chỗ nào cần chui, cần vượt qua, những cái nào cần chui, và những cái nào cần vượt lên so những cái con đường khác. Đó là định vị những cái cầu chính. Và khi định vị những cầu chính này cụ thể thì lúc đó các khi đó các đơn vị thi công cầu đường mới làm, và trong đó rất nhiều những cái cầu, ví dụ cầu vượt này, cầu đường bộ này, như cầu lò gốm này, cầu nước lên này, cầu rạch cây này, cầu cam mét này, cầu ông đánh này, và hầm Thủ Thiêm gì đó, cầu Cái Chê lớn, cầu Cái Chê nhỏ như đó. Để khi đó là đơn vị công trình, đây là cái định vị cầu chính. Định vị cầu chính rồi khi mà làm tương đối hoàn thiện, cái này lấy nhựa rồi thì lấy nhựa rồi, các đơn vị khác hoàn công, cái bản báo hoàn công trình rồi, thì lúc đó các đơn vị khác xong nhưng Quốc gia chưa xong, công việc còn làm quan trắc cái mặt sàn, mặt sàn khi cháy nhựa, theo hầm cháy nhựa nó có đủ giãn tải không, cái chỗ nào đủ giãn tải, cái chỗ nào sung yếu, nó hay bị nứt, hay bị làm để gia cố, có đây gia cố chính điểm đó, hoặc gia cố bờ kè xung quanh đó để làm. Đây là những công việc của Phúc Gia khi làm quan trắc. Và những cái này anh Hạnh ra giảng cho anh làm để các em đánh máy lại, rồi sau đó anh đưa vào biên tập, anh ngồi anh đánh máy với làm thì cũng được, nhưng mà một buổi sáng cùng lắm được 2 bài này, nhưng mà anh làm các em như thế này, một buổi sáng có thể anh lát nữa anh làm thêm 1, 2, 3 công trình nữa, để làm là một buổi sáng được mấy công trình, buổi chiều anh làm mấy công trình nữa, thì cái khả năng tiến độ nó đẩy hơn nhiều. Và
hoàn thành nhanh cái việc sửa bài cho Phúc Gia vậy nhé.